Duyên xin kính chào quý vị. Thưa quý vị, một lần nữa Kỳ Duyên được hân hạnh ngồi đây nói chuyện với lại bác sĩ Win. Nếu quý vị nhớ là cái video vừa rồi Kỳ Duyên có phỏng vấn bác sĩ Win về cái coronavirus và về cái cách nào để mình có thể phòng ngừa được. Thì xin hỏi bác sĩ Win một lần nữa, cảm ơn bác sĩ Win đã có thì giờ để có cuộc nói chuyện hôm nay. Xin kính chào quý khán thính giả của hai kênh chính thức của tôi là kênh Dr. Winton Official và kênh của chị Kỳ Duyên. Tôi rất là hân hạnh được ngồi đây nói chuyện với quý vị. Và khi mà cái con coronavirus này mới ra đời chị, có rất là nhiều thông tin trên mạng và nhiều thông tin thì lại không đúng và gây cái sự hoang mang và sự hiểu lầm. Và cái video mà chị Duyên và chúng tôi nói chuyện cách đây hơn một tuần, một phần nào đó giúp cho quý vị hiểu rõ hơn. Và hôm nay tôi được chị Kỳ Duyên mời nói thêm một lần nữa và chúng tôi sẽ cố gắng cập nhật thêm quý vị để hiểu hơn về con virus này. Hy vọng rằng là quý vị sẽ thấy an tâm hơn và sau cái buổi nói chuyện này có những cách thực tế để tăng cường cái hệ miễn dịch của mình. Thưa bác sĩ, an tâm hơn thì Kỳ Duyên không chắc, tại vì mỗi ngày khi mà bật tin tức lên thì mình lại nghe lại thêm có những người tử vong mà ở ngoài nước Trung Quốc, ngoài cái gọi là cái epicenter, cái chỗ mà nó xảy ra. Bây giờ chúng ta đã có thêm một người ở Philippines, một người ở Hồng Kông đã qua đời. Thì bác sĩ có thể cho biết cái tỷ lệ, bác sĩ có nắm được con số những người lây bệnh và những người hiện giờ đang bị bệnh là bao nhiêu không bác sĩ? Vâng, tôi nghĩ là những con số này quý vị thấy rất là nhiều trên mạng. Hôm nay, đây là bên California, lúc ngày 4 tháng 2, thứ ba thì chúng ta có trên 20.000 người mắc bệnh. Và con số tử vong là 427 người, phần lớn là tại Trung Quốc. Và số người khỏi bệnh hoàn toàn là 781 người. Đây là những con số mà cập nhật tới bây giờ. Cái số đó là cái con số mai cho mình hy vọng là cái con số 781 người. Thì phải hỏi bác sĩ là mình có thể nói là họ khỏe cách nào để mình biết là họ hoàn toàn khỏe và họ chữa bằng cách nào? Vâng, một trong những cái điểm quan trọng nhất của bệnh nhân khi được chẩn đoán là đầu tiên họ chẩn đoán dương tính với xét nghiệm của cái con virus này. Và chữ nó dương tính là cái gì? Để tôi sẽ giải thích okay. Cái điểm mà tôi học được từ chị Kỳ Duyên là chúng tôi là những nhà bác sĩ hay nhà khoa học nhiều khi chúng tôi nói cái ngôn ngữ trên trời không không phải trên trời, khó có ai nghe mà thật sự khó. Bởi vì tôi cố gắng dùng cái ngôn ngữ đơn giản nhất là cái test, nó xác nhận là có con virus này. Rồi sau đó chúng ta chữa chúng ta test nữa tới khi nào chúng ta không thấy dấu hiệu đó, cộng thêm bệnh nhân không có những triệu chứng, ví dụ như là bị sốt, bị ho, bị khó thở và theo dõi thêm một thời gian nhất định. Thì sau khi mà chúng ta thấy hết những cái đó và dĩ nhiên bệnh nhân phải hồi phục sức khỏe, họ khỏe lại rồi chúng ta nói là bệnh nhân đã khỏe mạnh hoàn toàn. Là có nghĩa là chúng ta đi thử là mình thấy con virus đó và sau một thời gian thấy khỏe mạnh đi thử lại nữa. Thấy không còn nữa thì cái đó là mình biết chắc là đã khỏi. Vậy thì thưa bác sĩ, hiện giờ theo Kỳ Duyên được biết là ngay cả mình bệnh, làm sao mình biết là cái bệnh của mình nặng đủ để mình phải vô nhà thương vì corona hay là cảm cúm thường? Tại vì Kỳ Duyên được biết là nếu mình không cần thiết thì mình không nên đi tới những chỗ nhà thương, vì tới đó có thể mình đang khỏe mình lại lây bệnh. Chính xác. Cái quan trọng nhất của quý vị là quý vị ở đâu. Tại vì cái triệu chứng của coronavirus thật sự rất là giống với lại cái bên mình gọi là cảm cúm hoặc là cảm mùa, rất là thông dụng, ho, khó thở, bị sốt. Tuy nhiên nếu như quý vị từ Vũ Hán thì rõ ràng đó là nguy hiểm. Và nếu như quý vị từ Trung Quốc hoặc là quý vị đã từng tiếp xúc với những người từ Trung Quốc hoặc là những người bệnh thì đó là những dấu hiệu khiến quý vị cần phải gọi điện cho bác sĩ trước nha, chứ không phải đi thẳng tới. Và thường là bên Mỹ là trung tâm CDC khuyến cáo là chúng ta gọi điện cho bác sĩ trước, mô tả là mình mới tiếp xúc một cái người từ Vũ Hán hoặc là những cái người mà có khả năng mang mầm bệnh. Thì đó là một trong những điểm đầu tiên. Chứ cái triệu chứng thì thông dụng lắm chị, nó cũng giống như là cảm cúm thông dụng, như là cảm mùa chúng ta có tại đây tại California. Thường quý vị tìm hiểu về con virus này hoặc là quý vị nghe những bài nói chuyện của chúng tôi về trước, quý vị sẽ thấy rằng con virus này nó sẽ hại nếu như quý vị thường là lớn tuổi, là trên 60 tuổi. Thì thống kê cho thấy 80% những người tử vong là trên 60 tuổi và 75% những người tử vong là họ đã có ít nhất một cái bệnh, ví dụ như là bệnh tim mạch hoặc bệnh tiểu đường. Thì những bệnh này làm cho hệ miễn dịch của chúng ta yếu đi.
Vì trở lại câu hỏi của chị Duyên là thật sự ở tình huống nào quý vị mà cảm thấy khó thở hoặc là bất kỳ cái triệu chứng nào hơn mà quý vị cứ gọi 911 hoặc là gọi bác sĩ. Tại vì tôi đoán là nếu như quý vị tại Hoa Kỳ á, là phần lớn không phải là corona, mà tại chúng ta lo thôi. Có thể đó là quý vị bị gọi là lên cơn đau tim, bị heart attack hay là những bệnh khác. Thì nói tới đây đó thì trở lại cái câu hỏi đầu tiên, thì 700 người mà đã khỏi đó thì mình có xác nghiệm để mình thấy họ có những cái điểm gì trùng với nhau, gọi là những cái điểm common để mà khiến cho họ khỏi không bác sĩ? Vâng, cái điểm common đầu tiên là những người này là những người trẻ tuổi. Điểm thứ hai là họ ít có bệnh. Khi đây là những cái người mà mắc thông qua cái việc tiếp xúc, thành ra cái hệ miễn dịch của họ có thể nói là tốt hơn những người tử vong. Mà thật sự cái đó là đúng cho rất là nhiều trường hợp bệnh virus. Tôi nói ví dụ thậm chí là cảm cúm hay là cảm mùa influenza của mình tại Hoa Kỳ đây. Thì khi mà chúng ta khỏe hơn á, ví dụ như là quý vị ở đây nghe chúng tôi nói chuyện, quý vị có một cái hệ miễn dịch tốt, thì cho dù quý vị có bị chẳng may mắc cái con này thì khả năng quý vị hồi phục khá là cao dựa theo những cái thống kê mà chúng ta có được. Nếu như vậy thì phải đưa tới một cái câu hỏi rất cần thiết là làm thế nào để cho cái hệ miễn dịch của mình nó tăng hoặc là nó tốt, nó khỏe mạnh. Để tôi giải thích cái này tí xíu thôi cho quý vị dễ hiểu. Tôi chuyên khoa của tôi là rheumatologist, là bác sĩ chuyên khoa về bệnh tự miễn và cơ xương khớp. Cái bằng thứ hai là tôi học về dermatology, là về da liễu. Thì cả hai chuyên khoa này đều làm việc rất nhiều với bệnh về hệ miễn dịch. Ví dụ như là bệnh về vảy nến, bệnh mụn, những bệnh này đều liên quan tới cái hệ miễn dịch của mình. Đó cũng là lý do tại sao tôi viết khá nhiều bài về làm sao để tăng cường cái hệ miễn dịch của mình. Và cái quan trọng hơn là mình tăng cường một cách tự nhiên, đó là cách natural. Cái đó cái quan trọng nhất. Rồi bây giờ tôi nói từng cái và chị Duyên và tôi sẽ cùng bác sĩ cứ nói cái gì mà không hiểu thì Duyên sẽ chặn ngang để hỏi ngay. Cái cách mà tôi giới thiệu cho quý bệnh nhân của tôi hiểu cái hệ miễn dịch của mình đó chị Duyên là giống như quân đội của một quốc gia, là có nhiều cái, trong đó có không quân, có hải quân, có lục quân và có nhiều cái. Thành ra cái đầu tiên nhất để một cái hệ miễn dịch của mình khỏe là chúng ta phải có một cái lối sống khỏe mạnh. Giống như một đất nước nó phải có kinh tế tốt rồi nè. Lối sống khỏe mạnh là chắc quý vị cũng biết rồi, là không hút thuốc, chúng ta ngủ đầy đủ, chúng ta uống nước đầy đủ, chúng ta tập thể dục. Và nếu mà chúng ta có những cái bệnh lý, những cái bệnh mãn tính, ví dụ như tiểu đường, cao huyết áp, thì chúng ta phải chữa dứt và kiểm soát hoàn toàn. Tại vì đây là những cái bệnh mà khiến cho chúng ta mất rất là nhiều năng lượng vô cái việc kiểm soát, từ đó làm cho hệ miễn dịch của mình yếu đi. Thì đó là cái gần như cái cơ bản nhất là chúng ta hiểu về hệ miễn dịch. Thông thường khi mà con virus nó vào cơ thể mình, tuy nhiên cái cơ thể chúng ta rất là thông minh, có một tế bào gọi là T cell. Thì tế bào này nó đi vòng vòng giống như cảnh sát, quý vị thấy vậy đó. Khi mà nó thấy con virus, nó nhận ra đây không phải là trong người của mình, nó gọi là foreigner, như thế là cách nó làm là nó đánh dấu lên, nó để cái action đó, thì sẽ có những cái tế bào khác, những cái kháng thể khác sẽ lập tức tấn công cái con virus đó và khiến cho con virus bị tiêu diệt. Thì khi người khỏe mạnh giống như là quý vị hoặc là chúng tôi đang ngồi ở đây, thì chúng ta bị virus ở cái giai đoạn đầu là trong khi mà chúng ta chiến đấu với con virus đó, thì cái việc chúng ta chiến đấu với virus do hệ miễn dịch khiến cho chúng ta có những cái triệu chứng như là sốt, chúng ta bị ho, chúng ta khó chịu, chúng ta mệt mỏi, tại vì nó đang tấn công bên trong, giống như đất nước có nội chiến vậy. Thành ra nó khiến cho chúng ta mất năng lượng đi. Thì khi mà chúng ta qua được cái dạo, chúng ta chiến thắng, thường là như vậy, đúng không? Quý vị nhớ những lúc quý vị bị cảm cúm chẳng hạn, quý vị qua được những cái ngày đó, quý vị sẽ khỏe hơn. Tại vì sao? Tại lúc đó chúng ta diệt cái con virus đó rồi. Thì nếu mà nói như bác sĩ đó thì Duyên chỉ biết là chữa bằng những cái thông thường. Khi mà mình cảm thì người ta nói uống nước thật nhiều, uống vitamin. Ngay cả bây giờ mỗi lần Duyên đi ra phi trường mà sắp lên máy bay đó thì Duyên cứ thấy nó bán những cái pack này như là airborne hay emergency, mà nó gọi là những cái đó mình uống vào. Thì những cái đó thật sự là nó có giúp không bác sĩ? Vâng, nó có những tác dụng nhất định, nhưng mà ở mặt khoa học thì khi mà chúng ta cải thiện hệ miễn dịch, chúng ta phải cải thiện cả một cái hệ. Những cái gì mà chúng ta uống chỉ là chút xíu thì cũng giống như là quân đội một quốc gia, bây giờ chúng ta gửi thêm một vài anh chuyên viên, một vài anh cảnh sát, có thể là ở cái thời điểm đó giúp chúng ta giữ nước tốt hơn, và năng lượng chúng ta tốt hơn. Nhưng mà về lâu dài thì những nghiên cứu cho thấy là cái tác dụng chính thức của cái hệ miễn dịch là phải thông qua quý vị chăm sóc cơ thể lâu dài. Chứ chúng ta tôi ví dụ hút thuốc triền miên, uống rượu ngày đêm mà bây giờ ra sân bay dứt một cái chai đó lên,
Nhất là uống thuốc là Duyên chỉ biết là rất là hại phổi. Và mình biết là cái coronavirus này là nó sẽ tấn công vào cái đường phổi của mình. Thành ra nói như vậy mà không biết là nếu bây giờ mà mình stop thuốc, bây giờ mình đang hút một gói, một ngày một gói, bây giờ mình stop nó còn kịp để mà nó giúp đỡ được cái gì không bác sĩ? Ngay lúc này là lúc mà Duyên nghĩ là mình cần mang quân đội thêm và kệ nó một vài thằng cảnh sát lớn nó cũng phụ mình còn hơn là không có gì. Đúng. Quý vị nếu mà đang hút thuốc bây giờ, quý vị có thể nên bỏ thuốc. Tại vì bất kỳ quý vị bỏ thuốc ngày nào là đều có cái lợi ngày đó. Thành ra cái quan trọng nhất tôi hay nói bệnh nhân là cho dù quý vị hút thuốc mấy chục năm, quý vị có thể bỏ thuốc hôm nay cũng được. Tại vì đó là một trong những cách tốt nhất để mà chúng ta cải thiện cái hệ miễn dịch của mình. Với lại một cách nữa là Duyên biết đó là tại sao tập thể thao, tại sao nó tốt cho hệ miễn dịch, và tại sao ngủ nhiều, ngủ đủ nó lại tốt cho hệ miễn dịch. Cái quan trọng nhất của tập thể dục là khiến mạch máu chúng ta, những cái tim, mạch và phổi và mạch máu huyết lưu thông cả người, thành ra đến nhiều cơ quan. Quý vị cũng nhớ là hệ miễn dịch chúng ta nhờ máu thì những cái tế bào bạch cầu mới đi đến những nơi tận cùng trên cơ thể của chúng ta để chiến đấu được. Là giống như một đất nước mà có hệ thống highway, hệ thống xa lộ mà tốt đó chị. Và nó không bị nghẹt, nó không bị nghẹn đường, đúng rồi. Quý vị chỉ nghĩ đơn giản là như vậy, tại vì tiểu đường là nó phá hư đường hết, xe chạy không được. Trong khi quý vị tập thể thao khiến cho cơ thể của mình, nhất là những cái mạch máu ở xa, ở chân, ở tay nó tốt. Thì nếu mà giả sử chúng ta bị cái gì thì khi mà bị viêm, bị sưng thì cơ thể chúng ta gửi tế bào tới những nơi này rất là nhanh, rất là lẹ. Thì đó là cách đầu tiên mà chúng ta tăng cường hệ miễn dịch của mình. Thì theo tập thể thao thì bao nhiêu là đủ trong một tuần? Duyên cũng nghe nói là ví dụ 30 phút một ngày, một tuần 3 lần. Thì như vậy có đủ không? Có cái gì mình làm khác được không? Vâng, tôi đã từng nói một cái bài nói chuyện về thể thao rồi, nhưng mà nói ngắn như thế này là thứ nhất là thể thao là lâu dài, giống như tiết kiệm tiền vậy. Quý vị mỗi ngày chút xíu nó sẽ tốt hơn là mỗi tuần hoặc là một năm tập chỉ có một lần mà là tập cả ngày thì không đúng. Rồi. Thì với cái giống như chị nói, một tuần 3 lần bây giờ được nhiều nhà nghiên cứu cho rằng là tốt. Cái quan trọng nhất của thể thao là chúng ta phải tập tăng nhịp tim. Thứ hai là phải ra mồ hôi. Và thứ ba là phải tập trong cái tâm trạng thoải mái. Có nghĩa là chúng ta tập thể thao mà không có những cái bận rộn khác. Có nhiều quý vị nói tôi nghe là đi làm trong hãng mỗi ngày đi bộ mấy tiếng đồng hồ. Cái đó không tính là thể thao như quý vị. Mặc dù là quý vị cũng có thể ra mồ hôi, tiêu hao calorie nhưng mà không tính là thể thao. Không, tại vì chúng ta cần phải relax, chúng ta cần phải thư giãn thì chúng ta mới có một cái hormone gọi là hormone hạnh phúc đó. Bao gồm là dopamine, serotonin và oxytocin. Những cái hormone này khi mà chúng ta tập thể thao thì được tiết ra. Và quý vị cũng thấy rằng tập thể thao xong về tắm một giấc, lên giường nằm coi tivi, quý vị thấy rất là thoải mái, đúng không nào? Mà đúng như bác sĩ nói là khi mình tập trong cái trạng thái thoải mái, nó thích hơn là mình đi làm. Ví dụ mình đi bộ, đi tới này nọ, mình vẫn bị stress. Một cái nữa mà Kỳ Duyên đang làm ở nhà, vì Kỳ Duyên cũng hơi ngại đi gym trong lúc này, là rất dễ thưa quý vị, mình chỉ nhảy tới nhảy lui thôi. Mình bật những cái ở trên YouTube nó có rất nhiều những cái chương trình cardio, nó làm sao mình cứ theo như vậy, nhảy tới nhảy lui, nhảy jumping shot, đứng lên nhảy xuống như là đó, như làm cho tim mình rất là đập rất là mạnh. Và có những cái program quý vị coi, ví dụ 10 phút cardio, mình chỉ cần tập 10 phút hay 15 phút và mình không cần tập cùng một lúc. Ví dụ mình thấy mệt quá thì buổi sáng Duyên có thể nhảy tới nhảy lui 10 phút, rồi buổi chiều 10 phút, miễn là ở trong một ngày mình có thể làm được 20 phút là cũng đủ, đúng không? Chị Duyên nói rất là chính xác là khi mà chúng ta cố gắng tập mỗi ngày một chút xíu nó tác dụng rất là tốt. Quý vị có thể cố gắng thậm chí một vài phút thôi, chỉ cần thấy mồ hôi, thấy đã nóng hơn trong người, thật sự nó đã đỡ hơn rất là nhiều. Nhưng mà tập thể dục thể thao cái quan trọng nhất là thường xuyên và mỗi ngày chút xíu, và chúng ta tăng từ từ lên. Và khi mà chúng ta làm như vậy thường xuyên thì chúng ta tăng cường cái hệ miễn dịch của mình thông qua cái việc tập thể thao như vậy. Wow, hết sạch. Rồi còn ngủ thì sao? Thưa bác sĩ, Duyên thì Duyên nghe nói là khi mình ngủ mới là những lúc cái tế bào của mình nó tái tạo. Khi mình thức mơ màng hay là mình chỉ nhíp mắt nghỉ mệt thì nó không tái tạo. Mình phải cần ngủ say thì tất cả những cái tế bào trong người mình nó mới tái tạo. Vâng, chị Duyên nói rất là chính xác. Trong y khoa có một cái chuyên khoa gọi là y khoa giấc ngủ. Tại vì giấc ngủ, quý vị biết không, chúng ta dành 1/3 cuộc đời của mình để đi ngủ. Thành ra đây là cái giai đoạn cực kỳ quan trọng để chúng ta tái tạo lại năng lượng, chúng ta phục hồi lại những cái mệt mỏi. Quý vị nào cũng biết là sau khi một cái ngày làm việc mệt mỏi mà quý vị ngủ một giấc thiệt là đã, thì hôm sau quý vị cảm thấy yêu đời lắm. Còn quý vị nào mà không ngủ được là sáng thấy
khó chịu như chuột đúng không chị Duyên? Giống như là muốn cãi lộn vậy, có khi chị gặp là ở đây khó chịu rồi. Không ăn thì cả ngày không sao, Vâng. nhưng mà không ngủ đó thì chỉ có một buổi thôi là mình thấy thứ nhất là mặt mày thấy nó phờ phạc hẳn. Còn khi mà Duyên được ngủ rất ngon, ví dụ ngủ 8 tiếng, 10 tiếng, dù là ngày hôm trước ăn rất ít vẫn thấy cái mặt nó tươi ra. Vâng, tại vì nó có một nghiên cứu là những con chuột đó quý vị, Ừ. khi mà chúng ta không cho nó ngủ, cuối cùng nó bị điên lên. Và Dạ. thật sự là cái đó là một cái điểm rất là quan trọng, là giấc ngủ là một trong những cái bước quan trọng để chúng ta phục hồi lại năng lượng và chúng ta tái tạo lại, chúng ta phục hồi lại hệ miễn dịch của mình. Như vậy có một câu hỏi mà tôi nhận được là ngủ bao nhiêu là đủ? Dạ. Tại vì quý vị cũng sẽ hỏi là có nhiều người làm cả đêm, có những người làm Hoặc cả có ngày. nhiều người lớn họ chỉ ngủ có 4 tiếng thôi. Vâng, là cái câu trả lời đơn giản và ngắn gọn nhất là quý vị ngủ mà thức dậy thấy khỏe là quý vị biết quý vị ngủ đủ. Tại vì cơ thể chúng ta là một cái bộ máy rất là tuyệt vời. Khi mà chúng ta mệt, cơ thể nói là phải ráng ngủ, phải bù lại. Và thông thường ở người lớn thì khoảng chừng 7 đến 8 tiếng, và người càng lớn tuổi thì họ ngủ càng ít hơn. Trẻ em thì ngủ nhiều hơn, và đó là cái quy tắc chung là như vậy. Nhưng mà cái nguyên tắc chung tôi nói với bệnh nhân là khi mà chúng ta ngủ, thức dậy mà chúng ta thấy khỏe khoắn thì đó có thể nói là chúng ta ngủ đủ rồi. Ok. Thì nãy giờ bác sĩ nói hai cái cách mà Kỳ Duyên xin lặp lại để mình có thể tăng cường cái hệ miễn nhiễm của mình. Thứ nhất là tập thể thao đều đặn, dù là tập đều đặn nó hơn là lâu lâu mới tập một lần. Thứ nhì là ngủ đủ, và ngủ cho tới khi nào mình dậy mà mình thấy thoải mái, thấy không mệt nữa là ngủ đủ. Và cái thứ ba chắc mình phải bàn tới là cái ăn uống. Vâng, ăn uống là một trong những cái điểm cực kỳ quan trọng. Tôi rất là hay viết bài về dinh dưỡng. Có một cuốn sách từ trường y khoa Harvard, nó gọi là You Are by What You Eat. Không biết là chị đọc qua cuốn đó chưa? Hoặc sẽ đọc sau hôm nay sẽ đọc You Are What You Eat. Yes. Nó có rất là nhiều cái cuốn sách về hoặc là Food is Medicine, có giống như là thức ăn là thuốc. Thì nó là một cái điểm quan trọng. Thật sự là tất cả gì chúng ta ăn hàng ngày đều ảnh hưởng đến sức khỏe chúng ta. Và nó đi là cái nguyên tắc cơ bản nhất là trong ăn uống, dinh dưỡng là đầy đủ nhưng mà cân bằng và không quá nhiều. Tôi nói cái này rất là nhiều lần là cái gì mà quá nhiều, tôi không biết ngoại trừ tình yêu thôi. Thật sự là mọi thứ khác đều thành thuốc độc hết. Có nhiều tình yêu cũng độc lắm, độc lắm bác sĩ. Nếu mà chị Duyên nói gì thì tôi hay nói chuyện trên chùa thì cái câu tôi nhận được nhiều nhất là thật sự ăn cho ngon chứ không phải ăn cho no. Nên một khi chúng ta ăn cho no rồi là chúng ta ăn quá nhiều, khiến cho bao tử chúng ta giãn ra và rất là nhiều bệnh ra. Bây giờ nói kỹ hơn về ăn như thế nào là đầy đủ và dinh dưỡng để mà phòng chống và tăng cường hệ miễn dịch. Thì theo khuyến cáo của Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ và cũng như khuyến cáo của những cái tổ chức y khoa thì quý vị nên ăn ít nhất là 1/3 trong khẩu phần của mình đó chị Duyên có cái màu của rau cải. Có nghĩa là màu xanh, đỏ, tím, vàng, màu gì quý vị cũng có thể lựa được. Ít nhất là 1/3. Ít nhất là 1/3. Tại vì sao? Tại vì rau cải nó có nhiều thứ trong đó, chắc chị cũng biết rồi, vitamin, những cái khoáng chất, mà cái quan trọng nhất là fiber, là những cái sợi. Nói chung đó là những cách mà fiber sống luôn á chị, chứ không phải là nhiều khi chúng ta ăn nó khiến cho chúng ta trong đó là có những cái chất giúp hệ miễn dịch chúng ta rất là tốt rồi. Nhưng chị Duyên có nói sơ sơ về những cái vitamin trong rau cải chúng ta, những rau mà nhiều màu, màu đỏ, màu vàng hay là những màu sáng là đều có vitamin C trong đó, vitamin E, vitamin B6, vitamin B2, rất là nhiều vitamin có trong đó mà tại Hoa Kỳ và tại Cali đây. Thì một số vitamin mà chúng ta uống dạng supplement thật sự mà nói cái tác dụng của nó không có rõ ràng, nhưng mà có hai cái quý vị có thể uống lâu dài có thể nguy hiểm. Thứ nhất là trong đó có những chất bảo quản. Thứ hai là chúng ta không biết cái nguồn nó sản xuất ở đâu. Tại vì sẽ có những cái hãng uy tín giống như chị nói là sản xuất rất là tốt, họ sản xuất trong những cái nhà máy có tiêu chuẩn đàng hoàng. So với những cái trộn ở ngoài thị trường, make in ở ngoài chỗ nào cũng không biết, cái đó thành ra cái đó rất là quan trọng. Thành ra đó là hai cái đó. Thành ra tôi khuyên quý vị thường là nên hỏi về bác sĩ của quý vị. Tại vì có một số trường hợp đôi khi tôi vẫn gợi ý cho bác sĩ, cho bệnh nhân của mình uống những cái vitamin, ví dụ như vitamin D nếu như họ bị thiếu vitamin D chẳng hạn. Tại vì chúng ta phải có bằng chứng là bệnh nhân thiếu cái đó và trong cái chế độ dinh dưỡng của họ không đủ thì tôi mới khuyên. Chứ thường là trong chúng ta ăn mà dinh dưỡng cân bằng mỗi ngày thì dinh dưỡng là có đầy đủ trong rau cải chúng ta không có cần thiết phải mua, ngoại trừ quý vị thiếu những cái đó. Thì đó là một cái cách lời khuyên rất là tốt của bác sĩ để đỡ tốn tiền. Tuy nhiên nếu mà bản thân Kỳ Duyên mà Kỳ Duyên không chắc thì lên bày đứng ở tiệm mà thấy nó bán cái gì mà boost immune thì là cứ mua hết thôi cho nó chắc ăn. Cái điểm này tôi nghĩ là nó thú vị chỗ này là chuyện nhiên là tại vì thật sự cái hệ miễn dịch của chúng ta có một phần từ tâm lý nữa. Trong y khoa nó gọi là cái placebo effect. Có nghĩa là chúng ta đôi khi mà chúng ta thấy hơi lo,
cái chúng ta mua cái đó vô chúng ta ăn, chúng ta thấy bớt lo. Thì cái việc hoặc bớt là lo, mình tin ở cái đó. mình tin vào cái đó thì cái hệ miễn dịch của mình nó cũng sẽ có tác dụng tốt. Một cái nữa mà khi mà bác sĩ nói là tất cả những cái mà nó làm cho cái hệ miễn nhiễm của mình nó khỏe hơn á, thì có một cái mà Kỳ Duyên phải hỏi bác sĩ là cái tâm lý. Tại vì cái stress, Duyên nghe nói là cái stress và là nó làm rất hại trong người mình. Thành ra khi mình thoải mái, mình hạnh phúc, thiền hay là mình làm tất cả những cái gì để mình đỡ stress, thiền, tập yoga, cười nhiều, yêu nhiều, cũng là những cái mà yêu vừa vừa thôi, là yêu nhiều quá thì nó thành stress hơn nữa. Là những cái bác sĩ có nên nói người ta nên tập không bác sĩ? Vâng, stress là một cái chủ đề thú vị trong y khoa, nhưng mà nói ngắn gọn cho ngày hôm nay là stress hại sẽ làm cho hệ miễn dịch chúng ta yếu hơn. Tuy nhiên, có những cái stress nó làm chúng ta tốt hơn quý vị thực sự có những cái stress mà quý vị nó khiến chúng ta giống như là tập thể dục, nó push chúng ta tới một cái giới hạn nó khó hơn, nó cao hơn. Nhưng mà khi chúng ta vượt qua được cái stress đó, tôi nói ví dụ như stress về học hành chẳng hạn, nó khiến chúng ta phải ráng học, chúng ta phải ráng làm, mà khi mà quý vị qua được cái giai đoạn đó, thi đậu hoặc là được vào cái chương trình này, quý vị thấy nó khỏe hơn, thì cái đó là cái stress tốt. Còn cái stress hại là giống như là những cái stress mà khiến chúng ta cứ lo nghĩ hoài, hoặc là có những cái mà nó lẫn quẩn, thì cái đó là không tốt cho hệ miễn dịch, tại vì sẽ làm cho hệ miễn dịch chúng ta yếu đi. Và đó đúng là giống như chị Dương nói, là một trong những cái khiến cho hệ miễn dịch chúng ta yếu, và chúng ta sẽ có khả năng dễ bị tấn công bởi mầm bệnh. Vậy thì nói tóm tắt lại tất cả những cái gì bác sĩ nói cho chúng ta hôm nay, thật ra biết hết rồi, đâu cần ngồi nói chuyện với bác sĩ đâu. Cái này Duyên nói cũng được. Thật sự tôi nghĩ là Duyên nói đùa thôi. Không, thật sự quý vị biết không, có những cái kiến thức thường thức là nó từ hàng ngày của quý vị mà thôi. Chúng tôi là bác sĩ, là những nhà khoa học, chúng tôi cố gắng chuyển tải những cái này tới để cho quý vị sống khỏe hơn. Quan trọng hơn là hiểu rõ hơn về con virus này, tăng cường cái hệ miễn dịch của mình. Bằng cách đó là cách tốt nhất bảo vệ cho quý vị, và bảo vệ cho cộng đồng của mình, và bảo vệ cho người thân của mình. Vâng, thì thưa quý vị, cuộc nói chuyện hôm nay Kỳ Duyên chỉ xin tóm lược lại là chúng ta hiện giờ đã biết là có khoảng chừng 400 người bệnh, nhưng mà cái tin mà có thể ít người biết là đã có hơn 700 người đã khỏi bệnh. Và cái cách những cái người này khỏi bệnh chỉ vì cái hệ miễn nhiễm của họ nó khỏe. Cái hay nhất vẫn là cái tập luyện cho những cái thằng binh lính của mình nó khỏe mạnh, thì bất cứ giặc nào tới mình cũng có thể chống được. Vâng, chính xác là như vậy quý vị nha. Tại vì tôi hy vọng là qua cái con corona này chúng ta hiểu hơn về hệ miễn dịch của chúng ta, và chúng ta thay đổi cái lối sống của mình. Và bằng cách đó thì con flu hay là con gì in the future, ví dụ tên khác, quý vị cũng không cần phải sợ nhiều. Tại vì cái bản chất của virus là nó chỉ thường có những tác dụng nếu mà cơ thể chúng ta yếu mà thôi. Thành ra khi mà chúng ta mạnh thì quý vị sẽ ok. Rồi, cảm ơn bác sĩ. Thưa quý vị, bác sĩ vừa nói bác sĩ còn là bác sĩ da nữa, thành ra chắc trong một chương trình khác Kỳ Duyên phải lại túm bác sĩ hỏi về cách nào làm cho da đẹp, da bớt nhăn, mà nếu mà có cách tự nhiên nữa thì càng tốt hơn nữa. Vâng, tôi rất là hân hạnh nếu có thêm dịp nói chuyện với chuyên viên về chủ đề da liễu hay là chủ đề chăm sóc sức khỏe da của mình. Tại vì quý vị cũng biết tôi có một phòng khám da cách đây một vài blog, hôm nào có lẽ chúng ta sẽ nói chuyện về chủ đề đó. Alright, xin chào quý vị. Xin cảm ơn quý vị nhé.